Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình xin hướng dẫn một món ăn rất là bổ dưỡng và dễ làm: tổ yến chưng đường phèn. Đây là một video clip đặc biệt của mình, vì clip này mình dành cho mẹ. Mình đã tặng cho mẹ mình một vài hộp tổ yến, và trí nhớ của mẹ mình thì không được tốt nên hướng dẫn bằng lời mẹ mình không nhớ. Vì vậy cho nên mình mới làm video clip này. Và đây cũng là một món ăn rất là ngon. Chúng ta bắt tay vào làm nhé. Ở đây mình có 25g yến, và chừng này yến chúng ta có thể làm được 6 chén. Sau đó chúng ta cho nước vào để ngâm. Nước mà chúng ta dùng để ngâm nên là nước uống. Chúng ta ngâm khoảng từ 3 cho tới 4 tiếng. Và sau khi ngâm xong, chúng ta có thể biết được yến thật hay yến giả. Sau 4 tiếng ngâm, chúng ta thấy là yến nở ra rất là to, chắc cũng phải cỡ tầm 3-4 lần lúc ban đầu. Yến giả thường làm từ thạch, cho nên khi ngâm sau 4 tiếng thì nó sẽ có xu hướng bị tan ra. Các bạn thấy đó, ngay cả phần nhỏ như thế này mà vẫn không bị tan sau khi ngâm 4 tiếng. Mặc dù yến của mình mua được xem là yến để làm sạch, nhưng mà chúng ta có thể thấy có một vài cái đốm màu đen nhỏ, đó chính là phần lông yến còn sót lại. Và để làm sạch phần lông yến này thì trước tiên chúng ta rửa qua nước. Sau đó ta xé nhỏ ra như thế này. Ta xé cho đến hết. Sau đó chúng ta rây qua nước cho đến khi không còn thấy cái phần màu đen nữa. Mỗi lần rây chúng ta chỉ lấy từng phần nhỏ thôi. Và ta rây cho đến khi hết yến. Và sau khi rây hết yến, nếu để ý kỹ thì bạn có thể thấy trong nước có một vài sợi đen đen. Nhưng mình không chắc là liệu các bạn có thể thấy trên video hay không. Đây chính là cái thố chưng yến của mình. Cái này á, thì có 2 phần nắp, giúp cho nước không bị chảy vào bên trong lúc chưng. Nhưng nếu như các bạn không muốn mua á, thì chúng ta vẫn có thể chưng những cái tô bằng sành và dùng cái ni lông bọc thực phẩm để bọc lại. Ta cho tổ yến vào. Sau đó chúng ta cho vào khoảng 250g đường phèn, một vài quả táo đỏ, nhưng nếu các bạn không thích ăn táo đỏ thì các bạn có thể bỏ qua. Cho vào khoảng 2 cốc nước nóng, hoặc là các bạn đổ sao cho nước cao hơn mặt của các nguyên liệu một khúc. Sau đó ta đậy nắp lại và đem đi chưng. Mình đã đổ sẵn nước sôi vào nồi cơm điện và chọn chế độ chưng. Vì nồi cơm điện của mình là có nhiều chức năng, cho nên mình có thể chưng được bằng nồi cơm điện. Nhưng nếu nồi cơm điện của các bạn không có nhiều chức năng thì các bạn có thể dùng nồi chưng bình thường thôi. Ta cho thố vào nồi và chưng trong khoảng 1 tiếng đồng hồ. Đây là sản phẩm của chúng ta sau 1 tiếng đồng hồ chưng. Và các bạn có thể thấy là tổ yến trông như thể là thạch á, nhưng mà
nếu là thạch thì sẽ bị nấu tan chảy ra, còn cái này á thì chúng ta có thể thấy là nó vẫn còn ở dạng sợi. Các bạn có thể dùng nóng hoặc là để nguội rồi bỏ vào tủ lạnh. Như mình nói là chừng này chúng ta có thể làm được 6 chén. Và các bạn nhớ là đừng lạm dụng mà dùng nhiều quá nhé, nó cũng sẽ không tốt cho sức khỏe đâu. For the text version, please click on the link below at the description box. Hope you guys like my video. If you guys have any feedback or inquiry, please comment below and subscribe above to update my new videos. Thank you for watching. Bye bye.